Một đao này của Bàng Bối đúng là kinh khiếp vô cùng. Con ngựa mà Gia Cát tiên sinh lập tức bị phân thành vạn mảnh không kịp kêu. Nhưng Gia Cát tiên sinh dù bị bất ngờ vẫn kịp sử ra phù quang lực ảnh tránh né đao này. Bàng Bối như đã biết liền vung đao chém xả ý muốn bắt bài, nhưng rốt cuộc Gia Cát tiên sinh vẫn như con trạch né được. Trận chiến này ngài đã nợ tôi đến tận 17 năm lần, vì vậy ngài không cần lần tránh chi nữa, tới luôn đi. Thấy Bàng Bối quá sức tăng động khác hẳn với vẻ điềm tĩnh thường ngày, ông già liền lên tiếng hỏi han cho rõ, vì ông ta nghi có thể Bàng Bối bị người ta xúi giải. Có nợ thì phải trả là đúng rồi, lão phu thực cũng chẳng muốn quỵt ngươi làm gì, lão phu chỉ muốn biết tại sao ngươi lại muốn báo thù đòi nợ cho cha mình vào đúng cái lúc nhà bao việc này. Tiên sinh nghĩ lúc này không phải là lúc để quyết chiến sao? Đúng, không những không tốt mà còn là rất chi tệ. Cái gì mà tệ, vì nội công ngoại kích, hay là vì tiên sinh đang bị trọng thương sợ thua trận này tổn thương tiếng tăm sau này ít người tới cung bái? Bàng Bối ở cạnh Gia Cát tiên sinh cả ngày nên đương nhiên là biết ông ta đang bị trọng thương không nhẹ. Nếu muốn chắc thắng ông già thì đúng đây chính là thời điểm và cơ hội tốt nhất. Nhưng ông già lắm chiêu lại phun ra những lời làm Bàng Bối bật ngửa. Ngươi lầm rồi, lão phu ta là đang lo cho nhà ngươi đấy. Cho dù võ công của ngươi có tiến bộ hơn xưa thật đấy, nhưng về cơ bản thì vẫn chưa thể nào mà đánh bại được lão phu đâu. Ngươi chọn thời điểm này thật là ngu ngốc, chỉ rước khổ vào thân thôi chứ chả có ích lợi gì. Nghe Gia Cát tiên sinh hăm dọa như vậy, nhưng Bàng Bối chẳng những không sợ mà còn gân cổ nói cứng. Chuyện của tôi không cần ông phải lo, Bàng Bối tôi chỉ biết thù cha và không có đội trời chung với ông. Nỗi khổ của tôi chịu đựng 17 năm qua như vậy xem ra là cũng đủ lắm rồi, giờ ở đây tôi không thể chịu đựng dài hơn được nữa. Vì vậy hôm nay dù có thế nào tôi cũng quyết phải kết thúc cái chuyện dài dòng này. Lão phu nhớ chúng ta đã có thỏa thuận miệng, là đến khi nào ngươi đoái công chuộc tội xong xuôi rồi mới tính toán sổ sách, chẳng có nhẽ ngươi tự cộng sổ và cho rằng mình đã hết nợ, hết tội rồi sao? Bị Gia Cát tiên sinh chóc nã đòi tính toán lại Bàng Bối liền múa lưỡi ngay. Vẫn chưa tự mình làm được, nhưng cũng may nhờ mệnh lệnh của tiên sinh thì tôi đây cũng tự coi là mình đã đạt được mục tiêu. Là cái mệnh lệnh quái quỷ nào vậy? Thập bát lộ kỳ binh, giúp tứ đại danh bổ nhà ông phạt đường, trận chiến đẫm máu đó đã lấy đi của tôi tổng cộng 17 huynh đệ. Gia Cát tiên sinh lú lẫn giả điên không biết chuyện làm Bàng Bối phải gợi lại câu chuyện đau lòng trên đất thục cho ông ta. Nghe Bàng Bối nói vậy Gia Cát tiên sinh cũng phải trợn mắt giật mình. Kỳ binh là do tôi đây tự chọn, vậy cũng chính là tôi đã đẩy bọn họ vào con đường chết, hại bọn họ phải chết bỏ xác nơi xứ người. Bàng Bối vừa rít từng lời qua kẽ răng vừa ngầm vận kinh của tà thần độc giám lên cao, toàn thân anh ta tỏa ra khí kình tím ngắt chứng tỏ muốn một trận khô máu mới thôi. Là người đứng đầu kỳ binh mà cả hài cốt của họ tôi đây cũng không thể đưa về được, sự hổ thẹn và có lỗi lúc nào cũng quân lấy tôi trong từng miếng ăn giấc ngủ. Ngài thấy sự dày vò này đã đủ xóa đi lỗi lầm khi xưa của tôi chưa? Đủ, quá đủ rồi. Bị Bàng Bối hỏi xoay đáp xoay và còn sát muối vào một trong những quyết định sai lầm nhất của đời mình, Gia Cát tiên sinh cúi gằm mặt xuống ra vẻ hối lỗi dữ lắm. Vừa thấy Gia Cát tiên sinh nói những lời này thì Bàng Bối lập tức xuất thủ ngay. Đa tạ ngài đã không chối mà thành toàn, vậy thì tiếp chiêu thôi. Thấy ông già nhận lời đánh nhau Bàng Bối sau tiếng kêu lanh lảnh lập tức sử ra khổ nạn trường trong phù độ chúng sinh. Anh ta xoáy người chém bổ thẳng đại đao xuống đầu Gia Cát tiên sinh. Kình chiêu lâm môn đoạt mạng đến nơi nhưng Gia Cát tiên sinh chỉ vung nhẹ tay lên thổ kình đón đỡ. Gia Cát tiên sinh đã không nuốt lời chấp nhận trận huyết chiến, nhưng trong lòng ông ta chợt dâng lên cảm giác tiếc nuối khi thấy Bàng Bối sử ra trảm tướng đao trong tiên lễ hậu binh. Tiên lễ hậu binh ư, là y ám chỉ chưa quên ơn dạy dỗ và cho ăn nhờ ở đậu của lão phu trong bao nhiêu năm nay. Kình khí mà Gia Cát tiên sinh thổ ra khiến chiêu trảm tướng đao này vẫn không thể xuyên phá. Nhưng Bàng Bối đương nhiên biết trận này không dễ, vì thế anh ta tiếp tục sử Hoàng Đoạn Hồng Câu ra luôn. Đao chiêu xuất ra liên miên ý như không muốn cho ông già kịp hít thở hồi khí. Đao này biểu ý là từ nay ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn thầy trò anh em chi nữa. Bàng Bối đúng là đao thủ siêu cấp, đao kình của anh ta phát ra bá đạo quán tuyệt vô cùng. Cây cối gỗ đá khi bị đao kình chém qua đều lập tức đứt đoạn ngọt xớt. Có điều đao chiêu cuồng mãnh là thế nhưng đều bị Gia Cát tiên sinh bắt bài đoán ra mà né tránh được hết. Vậy thì chiêu thứ ba này sẽ là trảm tận sát tuyệt. Đao thế đúng là quán tuyệt, đao thế càng cuồng mãnh, càng tuyệt thì càng khiến người ta không còn đường để tránh né. Gia Cát tiên sinh đúng là giỏi bói toán, đao này Bàng Bối đã sử ra bằng hết tinh túy và bản lĩnh của mình, lưỡi đao như con sóng lớn trổm lên cực kỳ hung hiểm. Nhưng vì đã bắt bài đoán vị được từ sớm nên Gia Cát tiên sinh đã chọn một thức khổ ải vô biên để nghênh đỡ. Khổ ải vô biên không những cắt nát đao chiêu của Bàng Bối mà còn đè áp đao của anh ta xuống, thất thế buộc Bàng Bối phải giật người lui lại ra sau. Đao pháp của ngươi đã tiến bộ đến độ không ngờ, chả trách ngươi lại tự tin đến thế.
Vừa đẩy lui được đối thủ Gia Cát tiên sinh liền lên tiếng đãi bôi ngay, nhưng Bàng Bối đâu phải là kẻ võ phu, anh ta tự trong lòng đã biết cao thấp. Nhưng cũng đâu có ích gì, cuối cùng thì Vãn Bối cũng chưa thể báo được thù nhà, xem ra Vãn Bối còn phải khổ luyện thêm chừng 20 năm nữa. 20 năm thì chắc chắn là anh ta thắng rồi còn gì, đến khi đó Gia Cát tiên sinh trả thành đất luôn rồi khỏi phải nhọc công đánh đấm, biết mình không có cơ hội Bàng Bối đành thu đao rồi quay người bỏ đi. Hẹn ngày tái ngộ, khoan đi đã, ngươi nói vậy là có ý gì? Thấy Bàng Bối nói lời giã biệt làm Gia Cát tiên sinh ngớ người ra, ông ta vội hỏi với theo. Nghĩa là Bàng Bối tự biết mình thua kém, có lẽ phải chờ thêm mấy mươi năm nữa, khi nào tiên sinh chống gậy đi bằng 3 chân thì tôi sẽ trở về đòi nợ. Nhìn theo bóng dáng của Bàng Bối xa dần mà trong lòng Gia Cát tiên sinh đầy sự hoài nghi, câu nói lấp lửng và hành động của anh ta làm Gia Cát có cảm giác bất an đến lạnh người. Lúc này tại tổng đàn của Đường môn cũng đang có một cuộc hội ý nho nhỏ. Quả đúng là một tin quá tốt, bên trong tổng đàn Đường Thập Ngũ lúc này đang tỏ ra hết sức phấn khích, thì ra Đường Thập Ngũ đang họp hội với Tam đại hộ pháp. Chỉ cần nhổ được cái gai là Gia Cát tiên sinh, thì tứ đại danh bổ sẽ mất đi sự hậu thuẫn, tuyệt hơn nữa là chỉ cần dựa vào sái kinh chúng ta sẽ tiêu diệt được mọi tàn dư mà Gia Cát tiên sinh để lại. Đến lúc đó ta có thể thoái con gà mái mà hoành hành trên cái đất gọi là Thần Châu này, đúng là nhất cử lưỡng tiện, đúng là ông trời đang giúp cho Đường môn. Khoan đã, về việc Gia Cát tiên sinh bị thương thì đâu có dễ mà để lộ ra cho người ngoài biết được đâu chứ. Tin vịt mà Băng đại tỷ cầm về này có thật sự đáng để tin không? Lẽ thường thì kẻ hữu dũng vô mưu thường tỏ ra hơn người và ngược lại, còn người không có thực lực thì chắc chắn không xuất đầu lộ diện làm chi. Nghe Đường Nhận nói lời nghi hoặc Đường Băng Băng liền nói. Chuyện này cực quan trọng, tôi nào có lá gan lớn đến độ phát ngôn nói bừa chứ. Trong nhà lao của phủ tướng quốc, tôi đã có bố trí nhiều thuộc hạ tâm phúc, mà dạo này mỗi ngày Gia Cát tiên sinh đều mò mặt đến thăm thiết thủ. Vì thế mà thủ hạ của tôi đã phát giác ra được sắc mặt của ông ta các ngày càng khó coi. Ngoài ra Diệp lão thần y còn hỏa tốc đến hội mật với ông ta liên tục, cứ mỗi lần như thế trong bếp mùi thuốc sắc lại bay ra nghi ngút, nhưng đã nhiều ngày như thế mà sắc mặt của Gia Cát tiên sinh vẫn chưa chút hồng hào lên. Với hàng tá sự việc như vậy thì nhà ngươi thử đoán xem là chuyện gì đang xảy ra với lão già đó. Đường Nhận nghe Đường Băng Băng lập luận chắc nịch thì thấy quá chi là hợp lý rồi. Thấy Đường Nhận cứng họng, Đường Băng Băng hướng về Đường Thập Ngũ nói tiếp. Mong môn chủ gia chỉ thị, rốt cuộc là chúng ta có cần phái người đi thích sát Gia Cát tiên sinh không? Vấn đề là ai sẽ đảm nhận nhiệm vụ vinh quang này? Thấy Đường Thập Ngũ còn lăn ta lăn tăn, Đường Nhận liền vỗ ngực xung phong. Môn chủ, ngài hãy giao nhiệm vụ này cho thuộc hạ. Đường Nhận hùng hổ là thế nhưng Đường Thập Ngũ lại có chủ ý khác. Về võ công và sự dũng cảm thì không ai bằng được ngươi, nhưng chỉ tiếc là... Tiếc cái quái gì cơ môn chủ? Thấy Đường Thập Ngũ lấp la lấp lửng làm Đường Nhận càng thêm nóng ruột. Y là đã muốn lập công lắm rồi nhưng từ hồi vào Trung Nguyên đến giờ cứ bị nhốt di dí ở đây. To be continued.